Bài Ave Maria Phạm Duy đặt lời, sáng tác Schubert. Ave Maria, đây những linh hồn đầy ưu tư khép nép trong lòng mẹ, ôi hết ưu phiền đoàn con, xin mẹ ôi yếm nỗi cho lành duyên, hãy ban cho hương đời khỏi tan vỡ trong ngày qua và đưa tới nơi mơ hồ. Mẹ ơi, Santa Maria, lòng con rung lên về muôn tiếng chuông xa xa. Từ xưa thơ ấu, hoa xuân nở trong gió thơ, tàn kiếp mong linh hồn siêu thoát thiên đường kia.